Chào các bạn, chào các bạn trở lại với video tiếp theo của kênh Fit Cô Chi. Hôm nay mình sẽ phục chế lại một con IBM X31 nha các bạn, dòng laptop cổ đời Sentinel nha các bạn. Đây là một cái men nhìn rất là cổ nha các bạn. Đây các bạn quan sát là đây là một dòng men mà hiện tại là chắc chỉ chạy Windows XP nha các bạn. Đây. Mình sẽ cho các bạn coi sơ cái dòng men IBM X31, dòng men cổ nha các bạn. Bây giờ mình sẽ phục dựng lại, xem cái men nó còn hoạt động và xuất hình không nha các bạn. Thì sau khi mình tháo men ra ngoài nha các bạn, mình kiểm tra sơ bộ các nguồn thì mình phát hiện là ở vị trí này nha các bạn. Ở vị trí nguồn của con U48 là mát 1845 nha các bạn. Mát 1845 là bị mắc hai cái nguồn tại hai cuộn dây này nha các bạn, L15 và L14 nha các bạn. Nó mắc hai cái nguồn của hai cuộn dây L15 và L14. Nguồn này là nguồn 1V2 và cái nguồn khoảng 1V của nguồn CPU nha các bạn. Mà đa phần ở những cái men cổ như thế này, đa phần là các cái tụ nó nha các bạn, các cái tụ thường nó sẽ bị khô, các tụ nó khô mà nó không có giữ được điện áp ra ổn định nha các bạn. Đó. Tuy là cái men cổ nhưng mà nhìn cũng còn khá đẹp nha các bạn. Mà các bạn cho các bạn quan sát là cái men nhìn cũng còn khá đẹp nha các bạn. Cắm nguồn và mình sẽ đo cho các bạn xem tại vị trí hai cuộn dây L15 và L14 nha các bạn. Cho các bạn xem là nó bị mất nguồn tại vị trí này nha các bạn. Rồi bây giờ các bạn quan sát đồng hồ dòng của mình. Rồi các bạn quan sát cái đồng hồ dòng của mình. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình cắm nguồn nha các bạn. Đây máy mình có là CPU dán nha các bạn, chip Bắc và chip Vega nha các bạn. Đây là chip Nam, đây là con DBM nha các bạn, và RAM. Mình gắn đầy đủ nha các bạn. Rồi bây giờ các bạn quan sát là xem cái đồng hồ dòng nó sẽ ăn dòng bao nhiêu nhé các bạn, và mình sẽ đo tại cuộn dây L14 và L15 cho các bạn xem. Rồi bây giờ tiến hành mình cấp nguồn nha các bạn. Các bạn quan sát cái đồng hồ dòng của mình. Rồi máy ăn dòng nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình kích nguồn nha các bạn, và mình sẽ đo cho các bạn xem. Rồi bây giờ các bạn quan sát cái đồng hồ của mình. Rồi mình sẽ kích nguồn nha các bạn. Rồi máy ăn dòng nha các bạn, ăn dòng khoảng 0,5A. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình sẽ đo vị trí L14 và L15 cho các bạn xem. Đó, các bạn thấy là tại vị trí L14 và L15 này nha các bạn. Đó, các bạn quan sát đồng hồ của mình. Đó, mình sẽ đo vào L14 và L15.
Đó, các bạn quan sát. Không có nguồn nha các bạn. Đó. Hiện tại hai cuộn dây này không có nguồn. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình sẽ thay thế hai cái tụ nguồn nha các bạn. Rồi. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình sẽ thay thế hai cái tụ của nguồn đầu ra tại cuộn dây L14 và L15. Mình xem coi nó sẽ có nguồn ra hay không nha các bạn, và máy có hoạt động hay không. Đây, bắt đầu mình sẽ tiến hành mình thay thế một cái con là C699 nha các bạn. Một cái tụ C699 và một cái tụ là C683. Đó, mình sẽ thay thế hai cái tụ này nha các bạn. Nó cho các bạn xem. Rồi bắt đầu mình sẽ đo lại xem máy có nguồn hay không. Thường những cái men này nó quá lâu đời, nó sẽ các cái tụ nó sẽ bị khô nha các bạn. Đó, nó không còn điện áp ổn định nữa. Rồi tiến hành mình sẽ sử dụng hai cái tụ khác, mình sẽ thay vào. Rồi mình sử dụng một cái tụ khác nha các bạn. Rồi mình thay luôn cái tụ bên kia. Rồi mình tiến hành mình thay thế luôn cái tụ này nha các bạn. Đó, hai cái tụ mình nè. Đó, mình bóc ra mình để phía ngoài. Rồi mình sẽ tiến hành mình sẽ thay thế hai cái tụ khác vào nha các bạn. Rồi mình vừa thay thế xong hai cái tụ C699 nha các bạn. Đó, và C683. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình sẽ đo lại cái cuộn dây L14 và L15 xem có nguồn hay không nha các bạn. Đây là mình phục chế lại cái men cổ nha các bạn, IBM X31. Rồi mình cũng sẽ cho các bạn xem đồng hồ cấp dòng của mình. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình cắm nguồn nha các bạn. Rồi máy ăn dòng nha các bạn. Đây. Các bạn thấy là máy đã ăn dòng. Rồi bây giờ mình sẽ kích nguồn nha các bạn. Rồi mình sẽ đo lại L14 và L15 cho các bạn xem. Rồi máy chạy nha các bạn. Rồi máy có dòng bút nha các bạn. Bây giờ các bạn xem. Rồi có 1V tại L15 nha các bạn. Và 1V2 tại L14. Đó, hai nguồn đã có. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ gắn vào màn hình xem máy có xuất hình hay không nha các bạn. Đó, mời các bạn theo dõi. Như vậy là L14 là 1V2 và L15 là 1V nha các bạn. Rồi
Bây giờ mình sẽ gắn vào màn hình xem máy có xuất hình hay không nha các bạn. Rồi, bây giờ mình sẽ gắn cái main X31 vào cái màn hình nha các bạn. Đó, và mình sẽ kích nguồn xem máy có xuất hình hay không nha các bạn. Rồi bây giờ mình tiến hành mình sẽ cắm nguồn. Rồi. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình kích nguồn nha các bạn. Rồi, như vậy là máy đã xuất hình nha các bạn, máy đã lên chữ IBM. Đó. Ok các bạn. Như vậy là ở cái con IBM X31 là bị lỗi nguồn 1V2 và cái nguồn 1V CPU nha các bạn. Tại L15 và L14 sau khi mình đã thay thế hai cái tụ thì máy đã xuất hình. Rồi video mình xin kết thúc tại đây. Hẹn gặp lại các bạn vào video tiếp theo. Chào các bạn.